Chào mừng quý vị đang đến với bản tin thời sự quốc tế trên kênh FBNC với những tin tức nổi bật sau đây. Lần đầu tiên, nhà lãnh đạo Đài Loan Thái Anh Văn công khai xác nhận sự hiện diện của quân đội Mỹ trên hòn đảo. Giới chuyên gia cho rằng đây là một nước cờ mạo hiểm. Tại sao nữ cường của Đài Loan lại táo bạo, phá vỡ lằn ranh đỏ với Trung Quốc như vậy? Hãy tìm hiểu trong bản tin ngày hôm nay. Nỗi lo sợ trước cơn cuồng nộ là có lý do vì Bắc Kinh ngày càng hiện đại hóa binh lực khí tài của mình. Giới quan sát đang nóng lòng đợi Trung Quốc chính thức công bố chiếc máy bay chiến đấu tàng hình có 2 chỗ ngồi đầu tiên trên thế giới, giúp nước này có được ưu thế vượt trội khi tác chiến trên không. Trung Quốc càng hiện đại hóa khí tài, nanh vuốt nhằm vào Đài Loan càng sắc nhọn. Litva khẳng định vẫn ủng hộ Đài Loan dân chủ, tuyên bố không muốn giao thương với Trung Nga chuyên quyền. Lo sợ Đài Loan được nhiều nước châu Âu ủng hộ, Ngoại trưởng Trung Quốc lập tức công du châu Âu để xóa tan hiểu lầm, ổn định quan hệ. Trái với Litva công khai đối đầu với Trung Quốc, các quốc gia Đông Nam Á vừa nâng cấp quan hệ lên đối tác chiến lược toàn diện với Bắc Kinh. Ở diễn biến khác, Anh, Pháp đang bên bờ vực chiến tranh thương mại do tranh chấp ngư trường. Belarus tuyên bố liên thủ với Nga đối đầu châu Âu NATO. Chính quyền quân sự Sudan hứng chịu búa rìu dư luận. Người biểu tình trước thềm COP26, hô vang thế giới đang bốc cháy. Châu Âu công bố mục tiêu chống biến đổi khí hậu trước thềm COP26. Tất cả sẽ được gửi đến quý vị ngay sau đây. Trong một cuộc phỏng vấn gần đây với CNN được công bố hôm 28 tháng 10, nhà lãnh đạo Đài Loan Thái Anh Văn lần đầu tiên chính thức xác nhận sự hiện diện của quân đội Mỹ trên hòn đảo. Các chuyên gia của cả hai bờ eo biển Đài Loan cho rằng nước cờ mới của bà Thái có thể là một tính toán sai lầm vì bà đã dám đi vào ranh giới đỏ. Liệu Trung Quốc sẽ làm gì để răn đe chính quyền của nữ cường này? Cần lưu ý rằng, bà Thái là nhà lãnh đạo đầu tiên của Đài Loan dám xác nhận sự hiện diện của quân đội Mỹ trên hòn đảo nhằm mục đích đào tạo, tăng cường năng lực quốc phòng cho Đài Bắc. Chiu Yi, một cựu nhà lập pháp của Đài Loan, học giả ủng hộ đôi bờ eo biển hòa làm một, bình luận rằng bà Thái đang đùa với lửa khi công khai phá vỡ nguyên tắc một Trung Quốc và vi phạm luật chống ly khai. Ông cho rằng nữ lãnh đạo Đài Loan đang đi một nước cờ mạo hiểm, nhấn mạnh quan hệ Đài-Mỹ để nhận được sự giúp đỡ từ Tổng thống Hoa Kỳ Joe Biden, nỗ lực trấn áp Chủ tịch đảng đối lập Chu Lập Luân. Ông Chiu cảnh báo sẽ không có chuyện Trung Quốc đại lục chỉ đứng nhìn và dự đoán căng thẳng đôi bờ eo biển chắc chắn sẽ leo thang sau tuyên bố của bà Thái Anh Văn. Vì chuyên gia chỉ trích bà Thái chỉ củng cố quyền lực và thể diện của chính mình mà không màng đến tình hình an ninh. Rõ ràng, sự hỗ trợ quân sự của Mỹ là rất hạn chế, không thể nào giúp hòn đảo rút ngắn khoảng cách về sức mạnh quân sự với Trung Quốc trong một sớm một chiều, ông nói. Phó Giám đốc Trung tâm Nghiên cứu Đài Loan tại Đại học Hạ Môn Thang Jong Hong nói với Thời báo Hoàn Cầu rằng bà Thái đang an ủi người dân ở Đài Loan rằng họ đang được Mỹ bảo bọc và ủng hộ với tư cách là một quốc gia, nhưng trên thực tế, Washington chỉ đang xem Đài Loan như một quân bài trong cuộc cạnh tranh chiến lược với Trung Quốc đại lục. Dự báo về cơn thịnh nộ của Trung Quốc càng đáng sợ khi nước này đang không ngừng hiện đại hóa quân sự của mình, không chỉ để đối trọng với quân đội hùng mạnh của đại kình địch Mỹ mà còn phục vụ cho tham vọng bành trướng lãnh thổ. Một trong những bước tiến gần đây của Bắc Kinh khiến giới quân sự thế giới kinh ngạc, đó là biến thể 2 chỗ ngồi của máy bay chiến đấu tàng hình J-20. Thông tin này đã được đồn đại từ lâu và đang được lan truyền rộng rãi trên mạng xã hội. Các phương tiện truyền thông nước ngoài nói rằng đây là chiếc máy bay chiến đấu tàng hình đầu tiên trên thế giới có 2 chỗ ngồi tính đến thời điểm hiện tại, thậm chí Mỹ cũng không có loại tương đương. Theo Thời báo Hoàn Cầu, các chuyên gia quân sự và nhà phân tích Trung Quốc đều đánh giá J-20 có khả năng vượt trội trong việc thu thập, xử lý và phân phối thông tin. Nhiều chức năng tiềm năng của nó chỉ có thể được tận dụng khi có phi công thứ hai trên máy bay. Theo đó, phi công thứ hai có thể tận dụng lượng dữ liệu khổng lồ và biến chiếc J-20 2 chỗ ngồi trở thành trung tâm chỉ huy trên không, đồng thời điều khiển một nhóm máy bay không người lái. Một khả năng khác là phi công thứ hai có thể thực hiện các nhiệm vụ chiến tranh điện tử hoặc ném bom chiến thuật. Điều này cũng có thể quá sức khi chỉ có một phi công, các chuyên gia cho biết thêm. Các nhà phân tích còn cho rằng sự biến đổi này có thể giúp Trung Quốc có được lợi thế trên không. Trang web tin tức TheDry.com có trụ sở tại Hoa Kỳ cho biết, dù như chiếc máy bay này vẫn đang được thử nghiệm tại sân bay của Chengdu Aerospace Corp thuộc Tập đoàn Công nghệ Hàng không của Trung Quốc đại lục. Trong khi đó, tạp chí Military Watch của Mỹ nhận định chiếc chiến đấu cơ này vẫn chưa thực hiện chuyến bay đầu tiên. Hồi cuối tháng 9, tại một cuộc họp báo tại Airshow China 2021, khi được hỏi liệu chiếc máy bay chiến đấu tàng hình 2 chỗ ngồi có tồn tại hay không, Zhang Wei, nhà thiết kế chính của J-20 cho biết, giả sử chúng tôi có phiên bản J-20 2 chỗ ngồi, nó sẽ không phải là máy bay huấn luyện vì sẽ được phát triển để cải tiến máy bay.
càng hiện đại hóa khí tài, nanh vuốt nhằm vào Đài Loan càng sắc nhọn. Mới thấy hòn đảo đang ngày càng nhận được sự ủng hộ từ nhiều quốc gia trên thế giới. Trong đó, Litva là nước công khai hỗ trợ hòn đảo một cách nhiệt thành và trọn vẹn. Theo CNA, hôm 27 tháng 10, tại hội thảo trực tuyến do Trung tâm Phân tích Chính sách châu Âu, một tổ chức tư vấn ở Washington DC tổ chức, Chủ tịch Ủy ban Đối ngoại Litva Žygimantas Pavilionis đã có những lời ca ngợi Đài Loan, hợp nhất các quốc gia ủng hộ tự do và là nguồn cảm hứng cho các nền dân chủ trên toàn thế giới. Nghệ sĩ Pavilionis nhấn mạnh tinh thần đoàn kết mà Đài Loan mang lại cho người châu Âu, người Mỹ và tất cả quốc gia yêu tự do khác trên toàn thế giới là cần thiết hơn bao giờ hết. Chúng tôi rất cần sự thống nhất này, bởi vì sau 15 năm nền dân chủ suy giảm, chúng tôi cần một số câu chuyện truyền cảm hứng. Đài Loan chính là một trong số đó, ông nói. Vị nghệ sĩ quốc gia Baltic cho rằng những nguồn cảm hứng này là lời nhắc nhở các quốc gia rằng nhân loại và dân chủ như hình với bóng vô cùng quan trọng và không thể tách rời nhau. Khi được hỏi về hành động trả đũa kinh tế của Trung Quốc đối với Litva sau khi quốc gia này dám đứng ra bênh vực Đài Loan, ông Pavilionis cho biết Bắc Kinh không hiểu nền kinh tế cũng như tâm lý của người dân Vilnius. Thực ra tôi nghĩ rằng Trung Quốc đang hành xử chính xác như những gì Litva muốn, bởi vì ước mơ lâu dài của đất nước chúng tôi là không phải giao thương với các nước chuyên quyền như Nga và Trung Quốc. Song song với đó là tăng tốc mở rộng quan hệ với các nước như Đài Loan, Nhật Bản, Úc, Hàn Quốc, ông nói. Vị nghệ sĩ chia sẻ, sự phụ thuộc vào các nước chuyên quyền sẽ hạn chế quyền tự do ngôn luận và quyết định của mỗi con người, nhưng việc tăng cường quan hệ với các nước dân chủ sẽ cho phép chúng ta lựa chọn quyền tự do. Cùng ngày, theo đài phát thanh và truyền hình quốc gia Litva, LRT, đưa tin, Tổng thống Litva Gitanas Nausėda cũng khẳng định quan điểm của nước này đối với Đài Loan vẫn không thay đổi, bất chấp sự khó chịu từ Trung Quốc. Ám chỉ Bắc Kinh, ông Nausėda nói, tôi tin rằng các quyết định của Litva đã quá rõ ràng, chúng tôi không khó chịu trước một quốc gia hành xử sai lệch. Lập trường của chúng tôi vẫn không thay đổi, bởi vì Đài Loan là một quốc gia có chủ quyền, độc lập. Đất nước của tôi sẽ xây dựng và phát triển các mối quan hệ theo ý muốn của mình. Ngoại trưởng Trung Quốc Vương Nghị hôm thứ Tư đã bắt đầu chuyến công du châu Âu tới Hy Lạp, Serbia, Albania và Ý nhằm củng cố hợp tác và quản lý những khác biệt trong bối cảnh quan hệ giữa Liên minh châu Âu và Bắc Kinh đang dần rạn nứt. Chuyến thăm của ông Vương diễn ra vào thời điểm Nghị viện châu Âu vừa thông qua nghị quyết tăng cường liên hệ với đảo Đài Loan vào tuần trước và nhà lãnh đạo cơ quan đối ngoại của Đài Loan Ngô Chiêu Tiếp thăm Slovakia và Cộng hòa Séc. Ông Quy Hon Giang, giám đốc khoa nghiên cứu châu Âu tại Viện Nghiên cứu Quốc tế Trung Quốc cho biết, chuyến thăm của ông Vương được kỳ vọng sẽ khỏa lấp những tác động tiêu cực từ chuyến công du của nhà lãnh đạo Đài Loan và các động thái gần đây của Nghị viện châu Âu. Ông cho rằng nền tảng cho hợp tác giữa Trung Quốc và châu Âu vẫn là quan hệ kinh tế và thương mại, bất chấp xung đột chính trị, thương mại song phương tiếp tục được cải thiện. Li Zhouqiu, một nhà nghiên cứu cấp cao về châu Âu tại Học viện Khoa học Xã hội Trung Quốc bình luận, một số nước châu Âu đang đánh giá nguy hiểm về điểm mấu chốt của Trung Quốc đối với vấn đề Đài Loan bằng cách sử dụng chiến thuật thái xúc xích. Vì Đài Loan liên quan đến lợi ích cốt lõi của Trung Quốc, nên Ngoại trưởng Vương cần phải truyền đạt rõ ràng lập trường của Trung Quốc và giành được sự ủng hộ của các đối tác trong khu vực châu Âu. Trái với châu Âu, Hiệp hội các quốc gia Đông Nam Á ASEAN hôm 28 tháng 10 đã đồng thuận nâng cấp mối quan hệ của khối với Trung Quốc lên quan hệ đối tác chiến lược toàn diện, một ngày sau khi đạt được thỏa thuận tương tự với Úc. Quan hệ đối tác toàn diện chiến lược là cấp độ quan hệ cao nhất giữa các chính phủ. Bước tiến này sẽ cao hơn các hiệp định thương mại ở chỗ, chúng sẽ hòa hợp với luật pháp và an ninh. Hiện ASEAN đã hợp tác với Trung Quốc ở một mức độ nào đó về khía cạnh an ninh khi là thành viên của Tổ chức Hợp tác Thượng Hải SCO. Đề xuất đối tác toàn diện chiến lược đã được Thủ tướng Trung Quốc Lý Khắc Cường đưa ra bên lề hội nghị cấp cao ASEAN tuần này và được Thủ tướng Singapore Lý Hiển Long tiết lộ trong bài phát biểu chính thức. Trong đó, ông bày tỏ ủng hộ việc Trung Quốc nâng cấp quan hệ với khối. Một cuộc họp để thảo luận về việc nâng cấp được cho là sẽ diễn ra vào tháng tới và có sự tham dự của Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình và Thủ tướng Malaysia Ismail Sabri Yaakob, người cũng bày tỏ sự ủng hộ đối với ý tưởng này. Tuy nhiên, không phải tất cả quốc gia ASEAN đều ngay lập tức tán thành một động thái như vậy. Thái Lan đã tiếp cận thận trọng hơn. Phát ngôn viên chính phủ Thanakon Wambungkhonchana nói rằng Bangkok muốn có bộ quy tắc ứng xử ở Biển Đông để đảm bảo hiệu quả, thực chất và phù hợp với luật pháp quốc tế trước khi chính thức làm sâu sắc hơn quan hệ với Bắc Kinh. Thỏa thuận về bộ quy tắc ứng xử Biển Đông đã được đàm phán trong nhiều năm, nhưng các bên chỉ mới đạt được bước đột phá vào tháng 8 vừa qua. Trong đó, Trung Quốc và ASEAN nhất trí bộ quy tắc ứng xử sẽ đặt ra khuôn khổ giải quyết các tranh chấp hải lý ở Biển Đông. Hiện Bắc Kinh và một số thành viên ASEAN có yêu sách chồng lấn trên các đảo và các tuyến đường biển bao quanh chúng, kéo theo đó là các cuộc đối đầu thường xuyên liên quan đến các đội tàu đánh cá, tàu thăm dò dầu khí và tàu chiến, tiến hành các hoạt động diễn tập trên biển.
Ở một diễn biến khác, hôm 28 tháng 10, Anh cho biết đã gửi công hàm phản đối việc Pháp bắt giữ một tàu đánh cá của Anh trong vùng biển của Pháp và cảnh báo nước này không nên tìm cách trả đũa trong bối cảnh mối quan hệ giữa London và Paris đang xấu đi do tranh chấp quyền đánh bắt cá thời hậu Brexit. Chính phủ Anh cho biết phản ứng của Pháp là đáng thất vọng và không phải là những gì họ mong đợi từ một đồng minh và đối tác thân thiết. Bộ trưởng Môi trường Anh George Orstad cho rằng, việc Pháp bắt giữ con thuyền với cáo buộc không có giấy phép khai thác là điều không thể chấp nhận được. Ông cũng chỉ trích Paris đã đi ngược lại với các thỏa thuận thương mại tự do hậu Brexit và luật pháp quốc tế. Trước đó, phát biểu trước báo giới, Bộ trưởng Hàng hải Pháp Annick Girardin cho biết con tàu nói trên đã bị lực lượng tuần duyên Pháp bắt giữ ngoài khơi cảng phía Bắc Le Havre vào đêm qua do vi phạm lãnh hải Pháp. Một chiếc tàu thứ hai đã nhận được cảnh báo và sau đó đã rời đi. Hành động lần này của Pháp cho thấy Paris sẽ mạnh tay đáp trả London trong việc tranh chấp nguồn tài nguyên cá, nối tiếp sau khi Điện Élysée thông báo các biện pháp trừng phạt kinh tế nhằm vào London đã được soạn sẵn và hiện đang chờ Tổng thống Emmanuel Macron thông qua. Những biện pháp này bao gồm tăng cường kiểm tra hải quan tại các cửa khẩu hàng không, hàng hải và trên bộ từ ngày 2 tháng 11, cũng như cắt giảm nguồn cung năng lượng cho đảo quốc sương mù. Trong buổi trả lời phỏng vấn đài phát thanh RTL, bà Girardin cho biết Paris đã chuẩn bị tốt cho một cuộc chiến với London và khẳng định Pháp có sẵn những biện pháp đáp trả phù hợp. Hôm 28 tháng 10, hãng thông tấn nhà nước Belarus BTI đưa tin Tổng thống nước này Alexander Lukashenko đã tuyên bố rằng Minsk và Moscow sẽ đáp trả mạnh mẽ trước các động thái gây hấn từ các quốc gia châu Âu, mà cụ thể ở đây là Ba Lan, Litva và Latvia. Hãng tin cho biết trong cuộc họp với Tổng công tố Liên bang Nga, ông Lukashenko cáo buộc Ba Lan đã thẳng tay đàn áp người di cư tay không tất sắt tại biên giới Ba Lan, Belarus bằng các vũ khí hạng nặng như xe tăng Leopard và gọi đây là cái cớ hợp pháp để Warsaw hay rộng hơn nữa là NATO triển khai vũ khí đến khu vực biên giới Nga-Belarus. Nhà lãnh đạo Belarus cho biết ông sẽ làm việc với người đồng cấp Nga, Tổng thống Vladimir Putin nhằm đưa ra những biện pháp đáp trả thích đáng cho các động thái mới đây của phần còn lại châu Âu, ám chỉ việc nước này sẽ liên thủ cùng Nga để triển khai vũ khí áp sát vành đai phía đông NATO. Kể từ sau cuộc đảo chính lật đổ nội các đến nay, chính quyền quân sự Sudan liên tục vấp phải làn sóng phản đối cả trong và ngoài nước, khi mới đây các quan chức trong bộ máy chính quyền cũ thề sẽ bất tuân với quân đội và các nhà hoạt động chính trị nhân quyền tuyên bố sẽ nổi loạn chừng nào nền dân chủ chưa được khôi phục. Trước đó, việc đảo chính của tướng Abdel Fattah al-Burhan đã không nhận được sự đồng tình của đại bộ phận dân chúng, khi hầu hết cho rằng việc thành lập một chính quyền quân sự là hành động vi hiến và yêu cầu khôi phục chế độ dân chủ. Trong một tuyên bố mới đây trên mạng xã hội Facebook, các bộ trưởng và quan chức tại thủ đô Khartoum và thành phố song sinh Omdurman tuyên bố sẽ không từ bỏ nhiệm sở và bàn giao công việc cho phía quân đội, một động thái được cho là quyết liệt nhất từ trước đến nay. Tình hình an ninh trật tự ở Sudan tạm thời bớt nóng trong vài ngày gần đây, nhưng vẫn đang chực chờ bùng nổ nếu tình hình không được cải thiện. Thị trường tài chính, các ngân hàng và trạm nhiên liệu ở Khartoum vẫn đóng cửa nhằm tránh tình trạng hỗn loạn. Các bệnh viện chỉ cung cấp các dịch vụ khẩn cấp. Các cửa hàng nhỏ hơn đã mở cửa trở lại, nhưng vẫn lác đác vài người mua. Ở Khartoum lúc này chỉ có sự yên lặng bao trùm trong căng thẳng. Cùng chung chiến tuyến với người dân Sudan còn có các quốc gia phương Tây, mà trong đó nổi bật nhất là Mỹ. Khi mới đây, Ngoại trưởng Hoa Kỳ Antony Blinken cho biết ông đã có cuộc điện đàm với người đồng cấp Sudan, Mariam Sadiq al-Mahdi. Trong cuộc điện đàm, ông Blinken đã mạnh mẽ lên án hành động đảo chính của tướng lĩnh quân đội và thảo luận với bà Mahdi về các giải pháp duy trì trật tự và khôi phục nền dân chủ. Hiện tại, Washington đã đóng băng khoản viện trợ 700 triệu đô la cho Sudan. Ngân hàng Thế giới cũng đã tạm dừng giải ngân cho nước này. Chuyển sang một số tin tức liên quan đến cuộc chiến chống biến đổi khí hậu. Hôm 28 tháng 10, các nhà hoạt động vì khí hậu ở Glasgow đã xuống đường kêu gọi nguyên thủ các quốc gia trên toàn cầu hãy hành động thay vì hứa suông và đưa ra các cam kết thiết thực để đảm bảo kiểm soát nền nhiệt tăng của trái đất ở mức 1,5 độ C tại Hội nghị thượng đỉnh về khí hậu COP26. Những người biểu tình trong đó có nhiều thanh niên cho biết họ sẽ xem xét kỹ lưỡng cam kết của các nhà lãnh đạo. Tuy nhiên, đa số tỏ ra không mấy lạc quan vì cho rằng mọi lời phát biểu của nguyên thủ đều đã được soạn sẵn trên những bản in đẹp và sáo rỗng. Tuần này, Liên Hợp Quốc cảnh báo nếu thế giới duy trì lộ trình như hiện tại thì đà tăng nhiệt độ trung bình của trái đất sẽ ở mức 2,7 độ C, và một báo cáo riêng vào tháng 8 cảnh báo rằng sự nóng lên toàn cầu do phát thải khí nhà kính có thể vượt ngưỡng 1,5 độ C trong 2 thập kỷ tới. Được biết, Hội nghị thượng đỉnh về khí hậu COP26 khai mạc vào ngày 31 tháng 10 tại Glasgow được xem là cơ hội xây lại thế giới tốt đẹp hơn với sự tham dự của lãnh đạo hàng trăm quốc gia. Trong đó, nhiệm vụ của COP26 là đảm bảo đủ các cam kết và thỏa thuận mới từ các quốc gia và ngành công nghiệp gây ô nhiễm trong việc cắt giảm lượng khí thải đủ nhanh để giới hạn mức nhiệt tăng toàn cầu là 1,5 độ C.
Cũng trong hôm 28 tháng 10, Chủ tịch Ủy ban châu Âu EC Ursula von der Leyen đã trình bày một số biện pháp chống lại tình trạng nóng lên toàn cầu mà EU sẽ cam kết tại Hội nghị Thượng đỉnh về khí hậu COP26 ở Glasgow. Theo đó, nữ lãnh đạo tiết lộ EU sẽ tài trợ 1 tỷ euro để phủ xanh đất rừng toàn cầu. 1/4 trong số đó sẽ được phân bổ cho lưu vực Congo nhằm dọc theo xích đạo ở Tây Trung Phi. Đồng thời, Ủy ban châu Âu cũng sẽ khởi động một dự án ở Nam Phi để đưa các quốc gia ở khu vực này thoát khỏi sự lệ thuộc vào than đá. Ngoài ra, bà cho biết một nhóm gồm 60 quốc gia đã ký cam kết do Liên minh châu Âu và Hoa Kỳ dẫn đầu nhằm cắt giảm phát thải khí methane gây hiệu ứng nhà kính xuống 30% vào năm 2030 so với mức năm 2020. Tin tức vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin ngày hôm nay. Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại.